Xin chào các bạn. Tiểu bang Vermont có dân số khiêm tốn chỉ hơn 600.000 người, nhưng lại là nơi tiên phong bãi bỏ chế độ nô lệ năm 1777 đến việc hợp pháp hóa hôn nhân đồng giới vào năm 2009. Không chỉ dừng lại ở lịch sử, nơi đây còn là thiên đường xanh với gần 78% diện tích được bao phủ bởi rừng, vẻ đẹp yên bình của hồ Champlain huyền bí, nơi sản xuất 40% siro lá phong toàn liên bang. Thế nhưng tiểu bang này cũng phải đối diện với không ít thách thức, nhất là biến đổi khí hậu. Và để có cái nhìn toàn diện về tiểu bang thứ 14 của nước Mỹ, các bạn hãy cùng chúng mình tìm hiểu ngay bây giờ nha. Lịch sử của một tiểu bang độc lập. Cái tên Vermont xuất phát từ tiếng Pháp là Vermont, có nghĩa là núi xanh. Nó được đặt bởi những người Pháp đầu tiên đặt chân đến vùng đất này, với sự ấn tượng bởi những dãy núi xanh trùng điệp trải dài suốt Bắc Nam. Cái tên ấy không chỉ phản ánh đặc điểm địa hình mà còn trở thành biểu tượng cho sự tự chủ và bền bỉ của cư dân nơi đây. Những con người đã tạo nên một tiểu bang có lịch sử khác biệt, từng tự xem mình là một nước cộng hòa riêng biệt trước khi gia nhập vào Liên bang Mỹ. Vào khoảng 7.000 năm trước công nguyên, người da đỏ đã sinh sống ở Vermont ngày nay. Họ sống dựa vào săn bắn và thường xuyên di chuyển từ nơi này qua nơi khác để tìm kiếm nguồn sống. Đến thời kỳ Woodland, bắt đầu từ khoảng 1.000 năm trước công nguyên, những người này biết định cư lâu dài, hình thành nên các ngôi làng cũng như thiết lập các mạng lưới buôn bán để trao đổi hàng hóa với nhau. Đặc biệt, họ còn phát minh ra đồ gốm và cung tên, giúp cho cuộc sống trở nên thuận tiện hơn. Cũng trong thời gian ấy, vùng đất phía Tây trở thành nhà của một số bộ tộc nói ngôn ngữ Algonquian, nổi bật là người Mohican và Abenaki, hay còn gọi là Wabanaki. Thế nhưng một biến cố lớn đã xảy ra vào giai đoạn từ năm 1534 đến năm 1609, khi những người Mohawk, một bộ tộc hùng mạnh, đã tiến đánh và đánh đuổi nhiều bộ tộc nhỏ hơn ra khỏi vùng thung lũng Champlain. Sau khi chiếm được vùng đất này, người Mohawk chủ yếu dùng nó làm khu vực săn bắn và là chiến trường để giao chiến với những người Abenaki, nhóm cư dân bản địa còn sót lại trong khu vực. Bước sang thế kỷ 17, khi người Pháp và sau đó là người Anh bắt đầu mở rộng ảnh hưởng ở Bắc Mỹ, thì vùng đất này trở thành điểm tranh chấp. Người Pháp coi đây là phần lãnh thổ của Tân Pháp, trong khi người Anh lại xem nó thuộc về các thuộc địa ven biển của họ. Những cuộc xung đột trong thế kỷ 18, đặc biệt là chiến tranh với Pháp và người da đỏ, đã biến Vermont trở thành vùng đất tiền tuyến. Khi người Anh giành chiến thắng và đẩy lùi người Pháp vào năm 1763, Vermont chính thức rơi vào vòng kiểm soát của người Anh. Nhưng vấn đề chưa dừng lại ở đó. Sau khi người Anh chiếm lĩnh, Vermont tiếp tục trở thành vùng đất tranh chấp giữa hai thuộc địa lớn, New York và New Hampshire. Cả hai đều tuyên bố chủ quyền, cấp đất cho dân định cư, khiến cho nhiều người định cư mới đến Vermont và dân số không phải là người da đỏ tăng lên từ 300 lên 85.000 người trong 28 năm, cụ thể là từ năm 1763 đến năm 1791. Tuy nhiên, vì có hai thể chế đang kiểm soát vùng đất này, khi chính quyền New York thì đòi quyền quản lý, áp đặt luật lệ, còn cư dân Vermont, vốn chủ yếu là nông dân từ New Hampshire sang khai phá, đã từ chối phục tùng. Từ đó một lực lượng vũ trang địa phương được gọi là những cậu bé núi xanh đã ra đời dưới sự chỉ huy của Ethan Allen. Họ đã bảo vệ quyền lợi của dân cư địa phương, chống lại các nhà chức trách từ New York và dần hình thành ý thức tự trị. Thậm chí khi chiến tranh cách mạng Mỹ bùng nổ, lực lượng này đã trở thành một phần quan trọng, góp công trong trận chiếm pháo đài Ticon de Gora vào năm 1775. Vào ngày 15 tháng 1 năm 1777, ngay giữa thời điểm cuộc cách mạng giành độc lập của 13 thuộc địa đang diễn ra, đại diện của vùng đất bất ngờ tuyên bố đây là một quốc gia độc lập, có tên là Cộng hòa Vermont. Đây là một sự kiện chưa từng có, bởi Vermont không được công nhận là một trong 13 thuộc địa ban đầu chống Anh, cũng không thuộc về Hợp chủng quốc Mỹ khi hiến pháp ra đời. Trong vòng 14 năm, từ năm 1777 đến năm 1791, Vermont tồn tại như một thực thể chính trị độc lập, với hiến pháp riêng, đồng tiền riêng và có cả quân đội tự vệ. Ngoài ra, Cộng hòa Vermont còn là một trong những nhà nước đầu tiên ở châu Mỹ bãi bỏ chế độ nô lệ, dù vẫn duy trì chính sách nô lệ cho nam dưới 21 tuổi và nữ dưới 18 tuổi. Tuy nhiên, sự độc lập này cũng phải đối mặt với nhiều thách thức về việc duy trì. Mãi đến năm 1791, sau nhiều cuộc thương lượng, thì Vermont chính thức gia nhập liên bang và trở thành tiểu bang thứ 14 của Mỹ. Việc gia nhập này đánh dấu sự kết thúc của quốc gia độc lập Vermont, nhưng cũng mở ra một chương mới trong lịch sử. Trong mắt người dân, khoảng thời gian tồn tại như một nước cộng hòa đã trở thành niềm tự hào, chứng minh tinh thần độc lập, chống áp bức và bảo vệ quyền lợi cộng đồng. Thế nhưng câu chuyện lịch sử của Vermont cũng gắn liền với một thực tế rằng nơi đây chưa bao giờ là một vùng đất đông đúc và trù phú như nhiều tiểu bang khác.
Vì vậy mà vùng đất này trong suốt thế kỷ 19 không trở thành điểm đến hấp dẫn của làn sóng di cư từ châu Âu. Thay vào đó, người ta thường chọn vùng đất đồng bằng rộng lớn hơn của Ohio, Illinois hay các tiểu bang miền Tây để sinh sống. Vermont cũng chứng kiến quá trình di cư ngược, nhất là cuộc khủng hoảng năm 1873 đã khiến cho nhiều nam thanh niên và gia đình rời khỏi tiểu bang để tìm cơ hội ở những vùng đất trù phú hơn. Vì vậy mà từ giữa thế kỷ 20 cho đến nay, Vermont vẫn giữ đặc điểm thưa thớt dân cư. Ngoài ra, thay vì trở thành trung tâm công nghiệp, tiểu bang này lại lựa chọn hướng đi gắn liền với nông nghiệp bền vững, du lịch thiên nhiên và các giá trị cộng đồng. Đây cũng là một phần nguyên nhân giúp cho định hình dân số, kinh tế cũng như bảo tồn được cảnh quan nguyên sơ. Yếu tố địa lý độc đáo. Sở hữu diện tích khiêm tốn 23.957 km², Vermont nằm lọt thỏm giữa vùng New England, phía đông Bắc Mỹ. Với phía Bắc giáp với tiểu bang Quebec của Canada, phía Đông và Đông Bắc giáp với tiểu bang New Hampshire, phía Nam giáp với Massachusetts, phía Tây giáp với tiểu bang New York và dãy núi Adirondack sừng sững bên kia biên giới. Vị trí này giúp Vermont trở thành cửa ngõ tự nhiên giúp kết nối New York với Canada, nhưng cũng là tiểu bang duy nhất ở New England không giáp biển. Điều ấy khiến cho nơi đây bị hạn chế trong giao thương hàng hải. Trong khi Massachusetts với cảng Boston trở thành trung tâm thương mại, thì Vermont lại bị tách biệt, phụ thuộc vào mạng lưới đường bộ và sau này là đường sắt. Tuy nhiên, tiểu bang này lại không hề bị cô lập vì có hồ Champlain ở phía Tây và sông Connecticut trải dài ở phía Đông, mang lại nguồn đất đai phì nhiêu cùng với nguồn nước ngọt dồi dào giúp canh tác nông nghiệp. Bên cạnh đó, Vermont còn được biết đến như một tiểu bang của núi rừng, khoảng 3/4 diện tích được bao phủ bởi rừng, một trong những tỷ lệ cao nhất ở Mỹ, tạo ra sắc thái xanh đặc trưng đến mức người ta thường gọi nơi đây là tiểu bang xanh. Trung tâm địa lý của Vermont là dãy núi xanh được hình thành từ những vận động kiến tạo từ hàng triệu năm trước. Nó chạy dọc theo hướng Bắc Nam và được coi là linh hồn của tiểu bang. Những dãy núi này không cao đến choáng ngợp như là Rocky ở miền Tây, với đỉnh núi cao nhất của núi Mansfield cũng chỉ tới 1.340 m, nhưng chính sự vừa phải ấy lại tạo nên một cảnh quan hài hòa và dễ chịu. Xen giữa núi và hồ là những cao nguyên uốn lượn và địa hình gồ ghề đã trở thành tiềm năng cho du lịch và nghỉ dưỡng, nhưng khó lòng trở thành trung tâm công nghiệp hay là thương mại lớn. Vì thế, người dân ở Vermont sinh sống rải rác, tập trung thành những cộng đồng nhỏ thay vì những thành phố đông đúc. Tiểu bang này còn nằm trên 5 vùng địa lý riêng biệt, được phân loại theo các thuộc tính địa chất và vật lý. Nó góp phần quan trọng vào địa mạo tự nhiên của tiểu bang. Đặc biệt nơi đây còn có lịch sử địa chất lâu đời với các khối đá cổ đại, nhất là đá biến chất chiếm ưu thế. Trong khi sự xuất hiện của dãy núi xanh cũng tạo ra một nền địa chất vừa phong phú vừa khắc nghiệt, với nhiều khu vực đá cứng và đất không giàu dinh dưỡng, làm cho quá trình khai thác nông nghiệp trở nên khó khăn hơn. Nhưng đổi lại, Vermont sở hữu nhiều tài nguyên khoáng sản như là đá cẩm thạch, đá phiến, đá vôi và granite, giúp phát triển các ngành công nghiệp, thương mại và xây dựng. Từ địa hình ấy, Vermont hình thành khí hậu đặc trưng, mang dáng dấp của lục địa ẩm ướt với mùa đông rất lạnh, nhiều tuyết và kéo dài từ cuối tháng 11 đến đầu tháng 4. Thậm chí, nhiều vùng phải trải qua nhiều tháng liên tiếp với nhiệt độ dưới mức đóng băng, tuyết phủ dày đặc, tạo ra cảnh quan tuyệt đẹp cho du lịch mùa đông, nhưng đồng thời cũng là thách thức lớn cho đời sống thường nhật. Ngược lại, mùa hè ấm áp và không nắng nóng gay gắt mang lại cảm giác dễ chịu nhưng lại không đủ dài để phát triển các loại cây trồng mùa ấm đa dạng. Do đó, Vermont phải lựa chọn những ngành nông nghiệp thích hợp khác. Còn vào mùa thu kéo dài từ cuối tháng 9 đến cuối tháng 12 thì tiểu bang này giống như một bức tranh hoàn hảo của thiên nhiên với rừng phong chuyển màu rực rỡ, thu hút hàng triệu du khách từ khắp nơi trên thế giới. Tuy nhiên, vẻ đẹp ấy lại là hệ quả trực tiếp của khí hậu khi mà sự chênh lệch nhiệt độ lớn giữa ngày và đêm cùng với mùa đông đến sớm đã khiến cho lá cây biến sắc nhanh và rực rỡ hơn nhiều nơi khác. Có thể thấy, núi rừng dày đặc và khí hậu lạnh lẽo đã khiến Vermont như một thế giới riêng, khó lòng bùng nổ dân số hay kinh tế theo kiểu đô thị hóa nhanh. Thay vì những thành phố nhộn nhịp thì nơi đây lại được đặc trưng bởi các thị trấn nhỏ với giao thông còn hạn chế. Vì vậy, dân cư cũng đang có xu hướng rời đi, đặc biệt là nhiều người trẻ đã chọn cách rời quê hương để tìm cơ hội ở những tiểu bang công nghiệp và đô thị sôi động hơn. Quy mô dân số và thách thức kinh tế. Vermont hiện là một trong những tiểu bang ít dân nhất của nước Mỹ với 648.493 người sinh sống, cùng với mật độ vào khoảng 27 người trên 1 km vuông. Người dân chủ yếu là nông dân và những cộng đồng nhỏ,
đã phát triển lối sống gắn với tự cung tự cấp nhiều hơn là thương mại quy mô lớn. Theo thời gian, nơi đây hình thành bản sắc là một tiểu bang nông thôn với 2/3 dân số sống ở nông thôn và không có đô thị nào trên 50.000 người. Ví dụ như là Burlington, thành phố đông dân nhất tiểu bang, cũng chỉ có dân số là 44.432 người vào năm 2024. Trong khi toàn bộ quận Chittenden là nơi sinh sống của 170.851 người, tức là 26,3% dân số của cả Vermont, còn quận Rutland đứng thứ hai nhưng chỉ có 60.198 người. Dù sự thưa thớt về dân cư này giúp nơi đây ít bị áp lực đô thị hóa, đồng thời trở thành vùng đất lý tưởng cho những ai tìm kiếm sự yên tĩnh và cân bằng sinh thái, nhưng mặt khác, điều này đồng nghĩa với lực lượng lao động hạn chế, quy mô thị trường tiêu thụ nhỏ và nguồn ngân sách dự trữ hạn hẹp. Thách thức kinh tế của Vermont ngày càng lộ rõ hơn khi so sánh với các tiểu bang láng giềng ở vùng Đông Bắc. Nếu Massachusetts có Boston, trung tâm tài chính, công nghệ và giáo dục hàng đầu, còn New York có thành phố New York, một đô thị toàn cầu, và New Hampshire hay là Connecticut cũng có lợi thế về công nghiệp và dịch vụ, thì Vermont lại không có những thành phố lớn thực sự. Thậm chí thủ phủ Montpelier được coi là thủ phủ ít dân nhất của nước Mỹ khi chỉ có hơn 8.000 người sinh sống. Điều này khiến cho khả năng thu hút đầu tư, phát triển hạ tầng và tạo ra mạng lưới kinh tế quy mô lớn trở nên hạn chế. Một điểm nữa cần nhấn mạnh là cơ cấu dân số ở đây đang già hóa nhanh chóng, với độ tuổi trung bình từ 37 cho đến 43 và người trên 65 tuổi đạt 22%. Nguyên nhân đến từ việc thanh niên rời bỏ tiểu bang để tìm kiếm cơ hội ở những nơi năng động hơn. Khi lớp trẻ rời đi, tiểu bang không chỉ mất đi lực lượng lao động mà còn mất đi sự đổi mới và năng lực sáng tạo. Trong khi số người cao tuổi tăng lên cũng tạo áp lực lên hệ thống y tế và phúc lợi. Trong bối cảnh đó, Vermont đang phải tìm cách để xây dựng thế mạnh riêng. Nhờ vào lợi thế núi non và cảnh quan đặc sắc, các hoạt động du lịch thiên nhiên vào mùa đông trở thành trụ cột kinh tế chính của tiểu bang khi mang về khoảng 1,6 tỷ đô la. Tuy nhiên, du lịch thì chỉ mang tính mùa vụ vì phải phụ thuộc vào điều kiện thời tiết và xu hướng tiêu dùng, khiến cho nguồn thu không thật sự ổn định. Ngoài ra, tiểu bang núi xanh cũng nổi tiếng với nông sản đặc biệt như là siro phong, sữa bò, phô mai thủ công và sản phẩm nông nghiệp hữu cơ. Những ngành này tạo ra thương hiệu riêng, nhưng một lần nữa, quy mô nhỏ lại khiến cho chúng khó vươn ra ngoài phạm vi khu vực nếu không có chiến lược mở rộng thị trường toàn cầu. Một vấn đề khác nằm ở hạ tầng và vị trí địa lý. Vermont không có cảng biển lớn, không có sân bay quốc tế quy mô lớn và phần lớn nằm tách biệt với những trục giao thông chính của Mỹ. Điều này làm tăng chi phí vận chuyển và hạn chế khả năng kết nối thương mại. Với một nền kinh tế toàn cầu hóa, nơi mà sự nhanh nhạy trong logistics là yếu tố sống còn, thì đây là một bất lợi không thể bỏ qua. Do đó, Vermont trở thành một trong 3 tiểu bang có GDP thấp nhất nước Mỹ với khoảng 45,7 tỷ đô la và thu nhập bình quân đầu người đạt mức trung bình là 70.482 đô la. Bù lại thì tiểu bang này có tỷ lệ tội phạm thấp, chỉ với 18,93%, môi trường sạch, an toàn và hệ thống chính trị xã hội ổn định. Những yếu tố ấy giúp cho Vermont trở thành điểm đến cho những người muốn rời bỏ đô thị ồn ào để tìm kiếm một cuộc sống bền vững, thậm chí thu hút cả tầng lớp làm việc từ xa sau đại dịch Covid-19. Thế nhưng, đây mới chỉ là tiềm năng, chứ chưa đủ để giải quyết triệt để bài toán kinh tế quy mô. Tiểu bang ngập lụt. Vermont là một tiểu bang miền núi với địa hình bị chia phối bởi dãy núi xanh chạy dọc trung tâm và các thung lũng hẹp nằm xen kẽ. Sông suối nhiều, trong đó nổi bật nhất là sông Winooski chảy qua thủ phủ Montpelier rồi đổ ra hồ Champlain. Địa hình dốc kết hợp với mạng lưới sông hồ dày đặc khiến cho nước mưa khó có khả năng thẩm thấu sâu, thay vào đó tràn nhanh xuống hạ lưu, tạo nên dòng chảy xiết bất ngờ. Khi mưa kéo dài, thung lũng hẹp dễ trở thành chiếc phễu hứng nước và lũ lụt gần như là một hệ quả tất yếu. Ngoài ra, Vermont còn nằm trong vùng Đông Bắc nên thường phải hứng chịu những cơn bão mùa hè, nhất là tàn dư của các cơn bão nhiệt đới từ Đại Tây Dương tràn vào. Bên cạnh đó, biến đổi khí hậu còn khiến cho các cơn bão ngày càng mạnh hơn, để lại nhiều thiệt hại cho các ngôi làng ở dọc những con sông của dãy núi xanh. Trong lịch sử, tiểu bang này đã chứng kiến nhiều trận lũ lụt kinh hoàng. Nổi bật nhất có lẽ là trận đại lũ lụt Vermont năm 1927, thường được coi là thảm họa thiên nhiên tồi tệ nhất trong lịch sử tiểu bang. Mưa lớn kéo dài đã khiến cho mực nước dâng lên 2 cho đến 3 mét, phá hủy 1.285 cây cầu, 9.000 người mất nhà cùng 84 người thiệt mạng. Đến năm 2011, cơn bão Irene trở thành minh chứng cho sự mong manh của Vermont trước biến đổi khí hậu. Khi cơn bão tiến vào,
Nó khiến cho nước lũ lên cao và cuốn trôi 750 triệu đô la tài sản tiểu bang, làm hư hỏng 200 cây cầu, 450 cột điện, 600 tòa nhà lịch sử, 3.500 ngôi nhà và cướp đi sinh mạng của 7 người. Hơn nữa, thị trấn nhỏ Rochester nằm dọc theo dãy núi xanh bỗng chốc trở thành ốc đảo cô lập trong nhiều ngày, với khoảng 1.000 hộ dân sống không điện, không nước sạch và không tiếp tế. Gần đây hơn, vào tháng 7 năm 2023, một trận đại hồng thủy đã lướt qua Vermont. Những trận mưa lớn đã nhấn chìm nhiều hạ tầng ở Montpelier, bao gồm cả tòa thị chính, và lệnh cấm đi lại đã được ban hành. Nhiều thị trấn chìm trong biển nước, cũng như gợi lại ký ức đau buồn của gần một thế kỷ trước. Điều đáng nói là với cường độ mưa cực đoan ngày càng tăng, thì lũ lụt ở Vermont giờ đây không còn là hiện tượng hiếm hoi mà đang trở thành một dạng bình thường mới. Sau mỗi cơn lũ đi qua, hạ tầng ở Vermont đều bị phá hủy ít nhiều. Nơi đây vốn là tiểu bang ít dân và nguồn lực tài chính hạn hẹp, nên mỗi lần cầu đường bị phá hủy thì việc tái thiết trở thành gánh nặng lớn. Mất một cây cầu ở một đô thị lớn có thể chỉ gây bất tiện, nhưng mất một cây cầu ở Vermont có thể cắt đứt hoàn toàn giao thông của cả một vùng. Lũ lụt cũng làm cho xói mòn đất canh tác, phá hủy mùa màng, đặc biệt là các trang trại sữa và nông trại nhỏ. Người nông dân vốn đã phụ thuộc vào điều kiện tự nhiên, nay lại thêm một lần nữa trở thành nạn nhân trực tiếp của thiên tai. Hạ nghị sĩ Jonathan Williams của thành phố Bearer cũng cho biết, ngân khố trong kho bạc của thành phố đã bị cạn kiệt do lũ lụt kéo dài. Ngoài ra, các quỹ cứu trợ đại dịch liên bang cũng đã cạn kiệt, còn nền kinh tế thì phát triển chậm lại. Một tiểu bang vốn đã mong manh, nay lại càng dễ bị đẩy vào thế bị động trước thiên nhiên. Lũ lụt ở Vermont cũng đặt ra một bài toán lớn về công bằng xã hội. Những người có điều kiện thường sống ở vùng cao, ít chịu ảnh hưởng, còn những cộng đồng nghèo, nông dân và các thị trấn nhỏ lại nằm dọc theo thung lũng, nên chịu ảnh hưởng nặng nhất. Như vậy, mỗi cơn lũ không chỉ là thiên tai mà còn phơi bày sự bất bình đẳng trong xã hội khi gánh nặng luôn đổ dồn lên những nhóm yếu thế. Về lâu dài, tình trạng này còn làm cho Vermont khó thu hút đầu tư và phát triển. Một tiểu bang thường xuyên chìm trong nước với hạ tầng yếu và khí hậu cực đoan sẽ khó lòng cạnh tranh với các khu vực khác trong việc xây dựng nền kinh tế bền vững. Nhà đầu tư luôn cân nhắc rủi ro và rủi ro ở Vermont thì đã quá rõ ràng. Điều này lại càng khiến cho tiểu bang phụ thuộc nhiều hơn vào những ngành ít có khả năng chống chịu thiên tai như là du lịch hay là nông nghiệp, thay vì mở rộng sang công nghiệp công nghệ cao hay là thương mại hiện đại. Diện tích rừng thu hẹp. Diện tích rừng ở Vermont chiếm tới 77,81% lãnh thổ tiểu bang, biến nơi đây trở thành một trong những nơi nguyên sơ nhất nước Mỹ. Những cánh rừng phong, rừng sồi và bạch dương không chỉ mang lại cảnh quan ấn tượng mà còn trở thành nền tảng kinh tế nông nghiệp, du lịch. Diện tích rừng vốn được coi là thế mạnh khi đóng góp 1,5 tỷ đô la cho nền kinh tế và tạo ra 10.000 việc làm. Nhưng đáng tiếc là hiện có tới hơn 6 km vuông rừng bị mất mỗi năm và bể chứa carbon rừng đã giảm 32% kể từ năm 1990 đến năm 2020. Nguyên nhân sâu xa của tình trạng rừng bị thu hẹp bắt nguồn từ sự đan xen giữa yếu tố tự nhiên và xã hội. Nhiệt độ tăng lên, mùa đông ấm dần và chế độ mưa thay đổi đã tác động trực tiếp đến chu kỳ sinh trưởng của cây rừng cũng như đảo lộn hệ sinh thái. Trong đó, loài phong đỏ đang đứng trước nguy cơ suy giảm do không còn thích nghi tốt với môi trường. Đồng thời, sự xâm lấn của các loài sâu bệnh và nấm mốc gia tăng khiến cho cây chết hàng loạt. Nhiều nhà nghiên cứu đã cảnh báo rằng Vermont có thể mất đi một phần đáng kể rừng lá phong trong nhiều thập kỷ tới nếu xu hướng này không được kiểm soát. Bên cạnh đó, yếu tố con người cũng có phần không nhỏ. Vermont vốn là một tiểu bang thưa dân nhưng nhu cầu phát triển hạ tầng và nhà ở vẫn hiện hữu. Những con đường mở xuyên rừng, những khu nghỉ dưỡng ven hồ Champlain hay dọc dãy núi xanh đã dần dần cắt xén diện tích rừng. Khác với những đô thị lớn, tiểu bang này không mở rộng theo chiều dọc mà phát triển trải dài, dẫn đến hiện tượng chia nhỏ rừng. Rừng không hẳn bị chặt phá toàn bộ, nhưng các mảng rừng lớn đã bị chia tách thành nhiều khu nhỏ, làm suy giảm đa dạng sinh học, cản trở sự di cư của một số loài động vật hoang dã và khiến cho hệ sinh thái mất đi sự ổn định vốn có. Một thực tế khác không thể bỏ qua đó là rừng Vermont từ lâu gắn chặt với hoạt động kinh tế nông nghiệp và lâm nghiệp. Khai thác gỗ, làm siro phong, chăn nuôi bò sữa đều ít nhiều cần đến rừng. Khi thị trường yêu cầu mở rộng quy mô, đất rừng bị chuyển đổi thành đất nông trại. Điều này không diễn ra ồ ạt như ở các tiểu bang miền Tây, nhưng trong một tiểu bang nhỏ bé như là Vermont thì chỉ vài nghìn hecta rừng biến mất cũng đã đủ để tạo ra thay đổi lớn về cảnh quan và môi trường. Hệ lụy từ việc diện tích rừng bị thu hẹp không chỉ là câu chuyện về môi trường mà còn chạm đến kinh tế và văn hóa của Vermont. Trước hết, mất rừng đồng nghĩa với việc mất đi một trong những lá bài chủ lực trong phát triển du lịch.
Mùa thu lá đỏ là biểu tượng của Vermont, thu hút hàng triệu du khách đến chiêm ngưỡng cảnh sắc thiên nhiên rực rỡ. Nếu những cánh rừng lá phong tiếp tục bị suy giảm, thì hình ảnh ấy sẽ mờ nhạt, kéo theo doanh thu du lịch giảm sút. Không chỉ du khách, chính cư dân địa phương cũng sẽ mất đi niềm tự hào về bản sắc riêng biệt. Hơn nữa, khi diện tích rừng bị cắt xén, thì nguy cơ lũ quét, sạt lở đất và xói mòn bờ sông cũng tăng mạnh, qua đó đe dọa trực tiếp đến đời sống và hạ tầng vốn đã mong manh. Xét về phương diện văn hóa xã hội, thì người dân Vermont có truyền thống gắn bó mật thiết với rừng, từ những người nông dân làm siro phong, những nghệ nhân gỗ cho đến những cộng đồng nhỏ sống ven rừng. Khi diện tích rừng bị thu hẹp, không chỉ là nguồn sinh kế bị ảnh hưởng mà mối liên kết văn hóa cũng dần rạn nứt. Vermont nổi tiếng là tiểu bang nơi con người sống gần gũi với thiên nhiên, nhưng nếu rừng không còn đủ để định hình bản sắc thì nơi đây sẽ mất đi một phần căn tính. Điều đáng nói là quá trình suy giảm ở tiểu bang này diễn ra lặng lẽ chứ không ồn ào như là cháy rừng ở California hay là phá rừng ở Amazon. Nó không bùng nổ trong một khoảnh khắc mà gặm nhấm từng chút một. Chính sự lặng lẽ ấy đã khiến cho nhiều người dễ lơ là, và cho đến khi hậu quả trở nên rõ ràng thì đã quá muộn. Công viên tiểu bang Jamaica. Nằm ở phía nam của tiểu bang Vermont, công viên Jamaica có cái tên khiến nhiều người liên tưởng đến quốc đảo nhiệt đới ở Caribe. Tuy nhiên, sự kết nối giữa cả hai là bằng không, vì cái tên này xuất phát từ ngôn ngữ của người Natick, một bộ tộc sống ở Vermont trước khi người châu Âu xuất hiện. Trong ngôn ngữ ấy, Jamaica có ý nghĩa là dòng sông uốn lượn hay là dòng nước giao hòa, phản ánh chính xác cảnh quan địa lý nơi đây. Công viên nằm dọc theo dòng sông West, một nhánh của sông Connecticut, nên nơi đây cũng được định hình bởi chính nguồn nước ấy. Đây cũng chính là mạch nguồn tạo nên sự sống cho cả vùng, nhất là vào mùa xuân, khi băng tuyết từ dãy núi xanh tan chảy, dòng chảy cuồn cuộn làm cho khung cảnh vừa dữ dội vừa hùng vĩ. Công viên vì thế trở thành điểm đến hấp dẫn cho những ai ưa mạo hiểm, từ chèo thuyền kayak, vượt gành thác cho tới những chuyến dã ngoại ngắm cảnh. Bên cạnh dòng sông lớn, những con suối nhỏ rẽ nhánh, dốc rách chảy qua từng hàng cây, vừa nuôi dưỡng thảm thực vật, vừa tạo nên âm thanh đầy chất thơ cho những ai dừng chân nơi đây. Một trong những điểm đến không thể bỏ qua chính là thác Hamilton, cao khoảng 12 cho đến 15 mét, nằm gọn trong rừng sâu. Dòng thác tung bọt trắng xóa, đổ xuống các tầng đá, vừa mạnh mẽ vừa quyến rũ, khiến cho du khách phải lặng người trước vẻ đẹp thiên nhiên nguyên sơ. Thác này không chỉ là biểu tượng cảnh quan, mà còn là minh chứng rõ rệt cho sự gắn kết giữa địa chất, thủy văn và cảnh sắc, nơi nước và đá hòa quyện để tạo nên một tuyệt tác thiên nhiên. Do đó, công viên tiểu bang Jamaica không đơn thuần là một vùng đất được bảo tồn, mà còn là nơi lưu giữ cả ngôn ngữ cổ xưa lẫn sức mạnh thiên nhiên thuần khiết. Cái tên dễ gây nhầm lẫn đã vô tình mở ra cho nơi đây một sức hút riêng, vừa gợi trí tò mò, vừa khẳng định bản sắc độc đáo của một vùng đất. Quái vật hồ Champlain. Hồ Champlain từ lâu đã được xem như một trong những viên ngọc nước ngọt của miền Đông Bắc nước Mỹ. Với diện tích 1.331 km², đây là hồ nước ngọt lớn thứ 6 của Mỹ, trải dài qua hai tiểu bang là Vermont, New York và vươn tới cả Quebec của Canada. Chính vì sự liên thông ấy, hồ Champlain từng được một số nhà nghiên cứu đề xuất đưa vào hệ thống ngũ đại hồ, bởi vì quy mô và vai trò sinh thái của nó chẳng hề thua kém. Nước hồ chảy ngược về phía bắc, đổ vào sông Richelieu trước khi nhập vào sông Saint Laurent, từ đó hòa vào Đại Tây Dương. Trong bức tranh địa lý của khu vực, Champlain vừa là nguồn sống, vừa là biên giới tự nhiên, vừa là vùng đệm sinh thái kết nối giữa Mỹ và Canada. Ngoài ra, nơi đây còn gắn với một số truyền thuyết dân gian, đó là sự tồn tại của thủy quái mang tên Cham. Người ta tin rằng Cham là một sinh vật khổng lồ sống dưới lòng hồ, có hình thù giống thủy quái huyền thoại Loch Ness ở Scotland. Từ thế kỷ 17, khi những người châu Âu đầu tiên đến khai phá vùng đất này, đã xuất hiện các ghi chép về một con quái vật khổng lồ dài 6,1 mét, to như thùng phi và đầu giống đầu ngựa. Kể từ đó, những câu chuyện truyền miệng ngày một nhiều, kèm theo vô số lời kể của ngư dân, du khách, thậm chí cả những đoạn phim và bức ảnh mờ nhòe, tất cả đã dệt nên một bức màn bí ẩn phủ lên mặt hồ tưởng chừng yên bình. Huyền thoại Cham không chỉ dừng lại ở phạm vi dân gian mà còn đủ sức để thu hút sự chú ý của giới truyền thông và khoa học hiện đại. Đỉnh điểm là vào năm 2003, kênh Discovery đã từng cử đoàn làm phim đến đây để điều tra, với việc sử dụng các thiết bị ghi hình dưới nước và phỏng vấn những nhân chứng từng gặp mặt sinh vật kỳ lạ này. Dù kết quả chưa bao giờ mang lại bằng chứng khoa học xác thực, nhưng chính sự mơ hồ ấy lại càng khiến cho câu chuyện trở nên hấp dẫn, nuôi dưỡng trí tưởng tượng của công chúng và trở thành một phần trong bản sắc văn hóa địa phương.
Tóm lại, Vermont là một tiểu bang nhỏ bé, dân số thưa thớt, kinh tế không quá nổi bật nhưng lại sở hữu sức hút bền bỉ nhờ vào bản sắc riêng không thể sao chép. Từ địa hình núi non hiểm trở, khí hậu khắc nghiệt cho đến những cánh rừng lá phong chiếm trọn không gian, tất cả đã tạo thành điểm nhấn cho một vùng đất khác biệt. Sự tồn tại của tiểu bang này mang đến một thông điệp rằng, trong guồng quay toàn cầu hóa, vẫn có những nơi đủ sức giữ cho mình một nhịp sống riêng, vừa mộc mạc vừa kiêu hãnh. Tuy nhiên, nơi đây vẫn phải đối mặt với những thách thức từ biến đổi khí hậu toàn cầu và cần nhiều hơn một giải pháp để giúp cho họ có thể phát triển bền vững trong tương lai. Trên đây là toàn cảnh về tiểu bang Vermont của nước Mỹ. Nếu các bạn muốn chúng mình làm về chủ đề nào, hãy để lại ý kiến ở phần bình luận nha. Xin chào và hẹn gặp lại các bạn trong những video tiếp theo.